Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc mũi trượt giả đan như thế này. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc. Các bạn cần gây cho Noli một chuỗi gồm 10 mũi móc xích. Cách tạo mũi móc xích như sau. Chúng ta sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở phía tay cầm kim móc, đầu nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Các bạn sẽ vòng len qua như thế này. Gập tay lại. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim vào vòng tròn, lấy len lên, thắt lại. Chúng ta đã được một nút thắt đầu tiên, đây chưa được gọi là mũi móc xích. Các bạn sẽ gây 10 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi chúng ta đã gây xong được 10 mũi móc xích thì các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích nữa. Đây chính là chiều cao của mũi trượt. Sau khi móc xong được 10 mũi móc như thế này, các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích. Quay sản phẩm lại. Chúng ta sẽ móc vào cạnh sau của chân mũi. Bạn lại lên một mũi móc xích, sau đó thì quay lại, móc vào cạnh sau. Để tránh nhầm lẫn thì chúng ta nên đếm lại sau mỗi hàng móc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Đủ 10 mũi thì các bạn lại lên một mũi móc xích và quay lại.
hàng đầu thì nó sẽ hơi khó móc, do là các bạn sẽ không có cái chỗ để cầm cái tay bên này, không có chỗ để cầm lên. Nhưng mà từ các cái hàng thứ 3, thứ 4 thì chúng ta sẽ móc rất là dễ, bởi vì là chúng ta đã có chỗ để cầm. Bây giờ chúng ta đã bắt đầu thấy được đường gân nổi lên hình chữ V như thế này. Các bạn cứ tiếp tục móc thì chúng ta sẽ được sản phẩm. Thường mũi móc này các bạn sẽ sử dụng khi mà chúng ta làm vành mũ len mùa đông, gấu áo hoặc là đai quần thì nó có thể có giãn được. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye.